Đầu tiên mình sẽ chọn một loại son lì từ nhà Focalure màu số 003. Bạn này thì khá là lì này. Mới đầu mình sẽ đánh ở trong lòng môi, sau đó brand ra viền môi để tạo cảm giác môi mình được dày hơn. Và hôm nay mình sẽ sử dụng son bóng cũng từ nhà Focalure luôn. Mình sử dụng màu 405, một màu cam đỏ đất cũng rất là đẹp luôn. Mình sẽ đánh ở trong lòng môi và sau đó brand ra viền môi như thế này. Put foundation over your lips. Add pink shade as a base. Add red tint on inner lips. Blend with your fingers. Apply brown shadow on edges and inner lips. This trick makes the shape of your lips really pretty. Add more base color over the lip line. Blend. Lots of gloss. Add brown shadow over the upper lip line. This adds more volume. You don't need lip filler.